bí ẩn cổ đại trên khắp thế giới, những kỳ quan khiến lịch sử phải dè chừng. Bạn có tin rằng lịch sử loài người không hề biến mất, nó chỉ đang ngủ quên? Dưới lớp cát sa mạc, trong rừng rậm rậm rạp, dưới đáy đại dương hay ngay giữa những vùng đất từng bị bỏ hoang, vẫn còn đó những thành phố cổ, những đền đài khổng lồ và những công trình thách thức mọi hiểu biết hiện đại. Chúng từng là trung tâm của quyền lực, tín ngưỡng và văn minh, rồi đột ngột sụp đổ, biến mất khỏi ký ức nhân loại suốt hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm. Trong video này, chúng ta sẽ cùng mở cánh cửa thời gian để khám phá những kỳ quan bị lãng quên, nơi mỗi viên đá đều mang theo bí ẩn, mỗi tàn tích đều đặt ra câu hỏi khiến lịch sử phải dè chừng. Và càng đi sâu, bạn sẽ càng nhận ra, quá khứ chưa bao giờ đơn giản như những gì sách giáo khoa từng kể. Bagan, Myanmar. Tại Myanmar, Bagan từng là thủ đô của Vương quốc Bagan, nhà nước đầu tiên thống nhất phần lớn lãnh thổ Myanmar ngày nay. Sau khi suy tàn và bị bỏ hoang, thành phố này bị lãng quên cho đến năm 1855, khi kỹ sư người Scotland Henry June ghi chép lại trong các tài liệu của mình. Trong thời kỳ hưng thịnh từ thế kỷ 11 đến thế kỷ 13, hàng nghìn công trình Phật giáo đã được xây dựng tại đây. Sự dày đặc của các bảo tháp và đền chùa khiến Bagan trở thành một không gian vừa hùng vĩ vừa linh thiêng. Dù đã trải qua nhiều thế kỷ, nơi này vẫn là trung tâm sinh hoạt Phật giáo với sự hiện diện của các nhà sư và người hành hương. Tiwanaku. Tại Bolivia, Tiwanaku từng là trung tâm của một trong những nền văn minh cổ xưa nhất Nam Mỹ, với lịch sử kéo dài hơn 2.500 năm. Nằm gần hồ Titicaca, di chỉ này được nhà biên niên sử người Tây Ban Nha Pedro Cieza de Leon ghi nhận từ thế kỷ 16. Cho đến nay, vẫn chưa ai lý giải được cách người Tiwanaku có thể dựng nên những khối đá nguyên khối khổng lồ, trong khi họ không sử dụng bánh xe hay động vật kéo. Khoảng năm 1000 sau công nguyên, thành phố sụp đổ vì những nguyên nhân chưa rõ và sau đó bị bỏ hoang. Pompeii. Tại Ý, Pompeii được phát hiện một cách tình cờ vào năm 1592 khi kiến trúc sư Domenico Fontana đào kênh dẫn nước và vô tình chạm vào tàn tích của một thành phố La Mã cổ đại. Trước thảm họa, Pompeii là một đô thị thịnh vượng với các công trình công cộng và những biệt thự xa hoa. Năm 79 sau công nguyên, núi lửa Vesuvius phun trào, một lớp tro dày đã chôn vùi toàn bộ thành phố, khiến nó như bị đóng băng trong thời gian. Hàng trăm cư dân thiệt mạng do nhà cửa sụp đổ, dòng khí nóng và bị vùi lấp dưới tro bụi. Cơ thể họ để lại những khoảng rỗng trong lớp tro cứng, sau này được các nhà khảo cổ đổ thạch cao vào, tái hiện lại khoảnh khắc cuối cùng của họ. Tro và dung nham cũng bảo tồn gần như nguyên vẹn hạ tầng, đồ dùng và các bức bích họa, mang đến một bức tranh sống động về đời sống La Mã cổ đại. Đảo Phục Sinh. Trên Thái Bình Dương, đảo Phục Sinh của Chile được nhà thám hiểm người Hà Lan Jacob Roggeveen đặt chân đến vào một ngày Chủ nhật Phục Sinh năm 1722. Hòn đảo núi lửa hẻo lánh này, còn được gọi là Rapa Nui, nổi tiếng với những bức tượng đá khổng lồ Moai. Các bức tượng được cho là hiện thân của tổ tiên người Polynesia, những người có nguồn gốc thần thánh. Phần lớn Moai quay mặt vào đất liền, hướng về các ngôi làng, như thể đang dõi theo và bảo vệ cộng đồng bằng sức mạnh tâm linh của mình. Núi lửa đã tắt Rano Raraku từng là mỏ đá chính để tạc tượng, thường được gọi là nhà máy Moai, nơi có thể tìm thấy nhiều bức tượng ở các giai đoạn hoàn thiện khác nhau, bao gồm cả những pho tượng khổng lồ chưa bao giờ được hoàn thành và vẫn còn gắn liền với đá núi lửa. Malinalco. Tại Mexico, Malinalco là một khu khảo cổ quan trọng từng đóng vai trò là trung tâm quân sự của đế chế Aztec. Đây là nơi các chiến binh tinh nhuệ như chiến binh Đại Bàng và chiến binh Báo thực hiện các nghi lễ nhập môn. Công trình chính được tạc trực tiếp từ một khối đá nguyên khối khổng lồ. Tuy nhiên, lý do người Aztec chọn một vị trí xa xôi, hiểm trở như vậy để xây dựng trung tâm này vẫn còn là điều bí ẩn. Di tích nằm treo leo bên rìa vách đá, bao quanh bởi rừng rậm dày đặc. Con đường Bimini. Dưới làn nước trong xanh của vùng Caribe, con đường Bimini tại Bahamas từng được xem là ứng cử viên cho vị trí huyền thoại Atlantis. Nó được phát hiện vào năm 1968 bởi 3 thợ lặn ở phía tây bắc đảo North Bimini. Các khối đá xếp thành hàng thẳng trông như một con đường nhân tạo. Một số nhà nghiên cứu cho rằng đây là tàn tích của một nền văn minh cổ đã mất, tuy nhiên đa số các nhà khảo cổ tin rằng cấu trúc này được hình thành bởi các quá trình địa chất tự nhiên. Quần thể đền Luxor. Tại Ai Cập, quần thể đền Luxor và Karnak bắt đầu được khai quật từ thế kỷ 18 và 19, khi đó chúng đã bị chôn vùi dưới nhiều thế kỷ bùn đất và tàn tích.
Đền Luxor từng là một phần của Thebes, thành phố linh thiêng bậc nhất trong nhiều giai đoạn của Ai Cập cổ đại. Công trình được xây dựng suốt hơn một thế kỷ dưới triều đại của các pharaoh như Amenhotep III, Ramses II và Tutankhamun. Đây là nơi nhiều pharaoh Ai Cập được làm lễ đăng quang. Đền Luxor được nối với đền Karnak bằng đại lộ nhân sư, hai bên là những tượng nhân sư và tượng đầu cừu. Ở thời kỳ đỉnh cao, Karnak là quần thể đền quan trọng nhất Ai Cập cổ đại, với tên gọi xưa là Ipes Isut, nghĩa là nơi được tuyển chọn nhất. Sự phát triển của Karnak kéo dài gần 2 thiên niên kỷ, dưới triều đại của vô số pharaoh. Nổi bật nhất trong quần thể là đại sảnh cột, một kỳ tích kỹ thuật với hàng chục cột đá khổng lồ xếp thành các dãy thẳng hàng. Đội quân đất nung. Tại Trung Quốc, đội quân đất nung là những bức tượng đại diện cho quân đội của Tần Thủy Hoàng, được tạo ra để hộ tống hoàng đế trong thế giới bên kia. Chúng được phát hiện vào năm 1974 gần Tây An, khi nông dân địa phương đào giếng tìm nước. Ước tính có khoảng 8.000 chiến binh cùng hàng trăm ngựa và xe chiến. Mỗi bức tượng mang khuôn mặt khác nhau, cho thấy có thể chúng được mô phỏng theo những người lính thật. Borobudur. Tại Indonesia, Borobudur là một trong những công trình Phật giáo lớn nhất thế giới, được xây dựng vào khoảng thế kỷ 8 đến thế kỷ 9. Sir Stamford Raffles, thống đốc người Anh tại Java thời bấy giờ, đã giới thiệu di tích này với thế giới phương Tây vào năm 1814. Công trình đồ sộ này là minh chứng cho trình độ kiến trúc và tín ngưỡng Phật giáo phát triển rực rỡ của khu vực Đông Nam Á cổ đại. Borobudur được thiết kế như một mandala khổng lồ, tượng trưng cho vũ trụ Phật giáo và con đường dẫn đến giác ngộ. Công trình được xây dựng theo nhiều tầng, với nền vuông và một bảo tháp trung tâm ở đỉnh. Vào thế kỷ 14, Borobudur bị bỏ hoang, có thể do các đợt phun trào của núi lửa Merapi hoặc do sự thay đổi triều đại tại Java. Đền Abydos. Tại Ai Cập, đền Abydos là một trong những quần thể tôn giáo phi thường nhất của nền văn minh cổ đại, đồng thời là trung tâm thờ phụng thần Osiris cùng nhiều vị thần khác. Nhà khảo cổ học người Anh Flinders Petrie đã tiến hành những cuộc khai quật đầu tiên tại đây vào cuối thế kỷ 19. Ngôi đền có hai đại sảnh kiểu hypostyle với hàng cột dày đặc chống đỡ mái. Các phù điêu tại Abydos được xem là tinh xảo bậc nhất của thời kỳ Tân Vương quốc Ai Cập. Trong một hành lang của ngôi đền có xuất hiện hình khắc thường được gọi là chữ tượng hình trực thăng, từng được viện dẫn trong các giả thuyết phi hành gia cổ đại. Tuy nhiên, các nhà Ai Cập học cho rằng đó chỉ là kết quả của việc khắc chồng lên một dòng chữ cổ hơn. Đền Edfu. Đền Edfu ở Ai Cập được xây dựng để thờ thần Horus và là một trong những ngôi đền cổ được bảo tồn tốt nhất. Việc xây dựng bắt đầu từ thời Ptolemaios, mang đậm sự pha trộn giữa truyền thống Ai Cập và Hy Lạp. Trải qua nhiều thế kỷ, ngôi đền bị vùi lấp dưới cát sa mạc, chỉ còn phần trên nhô lên khi được một đoàn thám hiểm Pháp phát hiện vào năm 1798. Chính lớp cát này đã giúp bảo vệ công trình khỏi tác động của thời gian. Trên các bức tường là những hình chạm khắc kể lại chiến công và huyền thoại của thần Horus. Thành phố cổ Giao-hy. Tại Trung Quốc, thành phố cổ Giao-hy từng là thủ đô của Vương quốc Chelsea và là một điểm giao thương quan trọng trên con đường tơ lụa. Thành phố nằm giữa hai thung lũng sông, vị trí tự nhiên này giúp nó được bảo vệ khỏi các cuộc xâm lược. Toàn bộ đô thị, từ nhà cửa, đường phố cho đến tường thành, đều được đục trực tiếp vào lòng đất. Trong nhiều thế kỷ, Giao-hy từng là một thành phố phồn thịnh, cho đến khi bị bỏ hoang vào thế kỷ 14 sau các cuộc xâm lăng của đế chế Mông Cổ. Coba. Tại Mexico, giữa khu rừng rậm Yucatan rộng lớn, Coba từng là nơi tọa lạc của một trong những kim tự tháp cao nhất vùng Riviera Maya, nhưng đã bị lãng quên cho đến năm 1843. Coba là một trong những thành bang Maya quan trọng nhất, với dân số ước tính khoảng 50.000 người. Thành phố này là đối thủ chính trị của Chichen Itza và chịu ảnh hưởng từ Teotihuacan. Vị trí nằm giữa hai đầm phá giúp Coba tiếp cận nguồn nước dồi dào và duy trì các hoạt động thương mại. Cho đến nay, người ta tin rằng chỉ một phần nhỏ của thành phố đã được khai quật, phần lớn vẫn nằm ẩn sâu dưới lớp rừng rậm. Chichen Itza. Tại Mexico, Chichen Itza từng là một trong những thành phố lớn và quyền lực nhất của người Maya. Các chuyến thăm dò bắt đầu từ những năm 1840, nhưng đến năm 1892, phần lớn di tích vẫn còn bị rừng rậm che phủ. Khu vực này nổi tiếng với sân chơi bóng Mesoamerica,
một trong những môn thể thao cổ xưa nhất. Tuy nhiên, công trình mang tính biểu tượng nhất là kim tự tháp El Castillo, NBR cho thần Kukulkan, rắn lông vũ. Công trình có 365 bậc thang, tương ứng với số ngày trong một năm dương lịch. Ở phía bắc là Cenote thiêng, nơi từng diễn ra các nghi lễ hiến tế con người và dâng cúng những vật phẩm như trang sức hoặc đồ lễ. Quần thể tu viện Vajra. Tại Georgia, quần thể tu viện Vajra là một công trình độc đáo được đục vào sườn núi Eroseti. Việc xây dựng bắt đầu từ thế kỷ 12 dưới triều đại vua George III, ban đầu đóng vai trò như một pháo đài. Các cuộc khảo cổ của Liên Xô trong thế kỷ 20 đã hé lộ cấu trúc phức tạp của Vajra, với nhiều khu vực vẫn chưa được khám phá. Bên trong có các đường hầm bí mật và lối thoát hiểm, cho phép các tu sĩ trốn thoát trong những cuộc tấn công của quân Mông Cổ. Koka-R. Tại Campuchia, Koka-R là một thành phố bị lãng quên nằm sâu trong rừng rậm. Vào thế kỷ 19, các nhà thám hiểm Pháp đã băng qua khu rừng rậm rạp và phát hiện ra di tích độc đáo này của đế chế Khmer. Koka-R từng là kinh đô trong một thời gian ngắn dưới triều đại của vua Yasovarman IV, trước khi bị bỏ hoang để nhường vị thế cho Angkor. Người ta suy đoán rằng kim tự tháp Prasat có thể từng đóng vai trò như một ngôi đền núi, tượng trưng cho núi Meru, ngọn núi thiêng trong vũ trụ quan Ấn Độ giáo và Phật giáo. Khác với phần lớn các ngôi đền Khmer, công trình này nổi bật với những kim tự tháp bậc thang lớn, tạo nên hình dáng vừa uy nghi vừa khác biệt. El Mirador, Guatemala. El Mirador, Guatemala là một địa điểm được các thợ thu nhựa cây phát hiện vào năm 1926. Tuy nhiên, do vị trí quá hẻo lánh, mãi đến năm 1962 nơi đây mới được nghiên cứu một cách nghiêm túc. Khu di tích nằm sâu trong rừng rậm Petén, một vùng rừng rộng lớn của Trung Mỹ. Để tiếp cận El Mirador, người ta phải mất từ 4 đến 6 ngày băng rừng. Kim tự tháp La Danta là một trong số ít công trình cao đến mức nhô lên khỏi tán rừng rậm rạp. Montezuma Castle. Montezuma Castle, Hoa Kỳ, là một công trình được xây dựng bởi người Sinagua, một nền văn hóa bản địa cổ đại của Bắc Mỹ. Công trình bám chặt vào vách đá vôi, được ước tính có niên đại khoảng 1.000 năm. Dù mang tên là lâu đài, nơi đây thực chất là một khu nhà cộng đồng lớn, từng che chở cho hàng chục người sinh sống. Pavlo Petri. Pavlo Petri, Hy Lạp, là một thành phố cổ chìm dưới biển ngoài khơi vùng Laconia. Nhà địa chất biển Nicholas Fleming lần đầu phát hiện ra nơi này vào năm 1967. Đây được xem là một trong những thành phố chìm cổ nhất thế giới, có niên đại khoảng 5.000 năm. Thành phố dần bị nhấn chìm do các thảm họa tự nhiên như động đất và mực nước biển dâng cao. Cấu trúc của Pavlo Petri cho thấy một xã hội được tổ chức bài bản, với đường phố, khu dân cư và khả năng cao là cả một hệ thống quản lý nước. Kim tự tháp gãy. Kim tự tháp gãy, Ai Cập, được xây dựng dưới thời pharaoh Sneferu, cha của Khufu. Công trình này nổi tiếng bởi hình dáng kỳ lạ, phần dưới có độ dốc khoảng 54 độ, nhưng lên đến phần trên thì góc nghiêng giảm xuống còn khoảng 43 độ. Sự thay đổi này có thể là kết quả của một sai sót thiết kế hoặc một thử nghiệm trong quá trình xây dựng kim tự tháp. Bên trong là một cấu trúc phức tạp với nhiều lối vào, hành lang và các phòng kín. Hang bàn tay, Argentina. Hang bàn tay, Argentina là nơi lưu giữ những bức tranh hang động có niên đại từ 9.000 đến 13.000 năm trước, được xem là một trong những tác phẩm nghệ thuật tiền sử cổ xưa nhất. Hang được Francisco Pascasio Moreno phát hiện vào năm 1876 trong những chuyến thám hiểm Patagonia. Vị trí hẻo lánh trong một hẻm núi sâu có thể đã góp phần giúp các bức tranh được bảo tồn. Kỹ thuật phổ biến nhất là đặt bàn tay lên vách đá rồi thổi bột màu xung quanh, để lại hình âm bản của bàn tay. Tulum. Tulum, Mexico, là một di chỉ nằm ở phía đông nam đất nước này, sở hữu một trong những tàn tích ngoạn mục nhất. Đây là một trong số rất ít thành phố Maya được xây dựng ngay sát bờ biển, với tầm nhìn ra vùng biển Caribe. Công trình chính, El Castillo, nằm trên vách đá, vừa đóng vai trò là đền thờ, vừa là ngọn hải đăng dẫn đường cho các thủy thủ Maya. Và đó chính là những dấu vết của một quá khứ chưa bao giờ biến mất, nó chỉ đang lặng lẽ chờ được con người nhớ lại. Nếu bạn thấy hành trình khám phá những kỳ quan bị lãng quên này thú vị, đừng quên nhấn like để ủng hộ video.
và subscribe kênh để không bỏ lỡ những câu chuyện bí ẩn, lịch sử cổ đại và những điều mà sách giáo khoa chưa từng kể. Còn bây giờ, hãy để lại bình luận xem đâu là kỳ quan khiến bạn ấn tượng nhất và hẹn gặp lại bạn trong những chuyến du hành ngược dòng thời gian tiếp theo.